Giờ em vào đời bằng đại lộ, còn anh vào đời bằng lối nhỏ. Anh nhớ mình đã từng thổ lộ, anh nhớ rằng em đã chối bỏ. Anh nhớ chuyến xe buổi tối đó, trên xe chỉ có một người ngồi. Anh thấy thật buồn nhưng nhẹ nhõm, anh nhớ mình đã mỉm cười rồi. Anh nghĩ anh cần cảm ơn em về những gì mà anh đã nếm trải. Kỷ niệm sẽ là thứ duy nhất đi theo anh cả cuộc đời dài. Nếu không có gì để nhớ về, anh sợ lòng mình khô nước nẻ. Anh giống em như là nữ oa có thể vá thật hồn này sức mẻ. Anh thường một mình tìm đến nơi có nhiều cây cối, nghĩ về những ngày tàn đã trôi qua theo chia tay với. Cũng chẳng nghĩ nhiều, anh không mong những điều mới tới. Vài nỗi buồn đã cũ sao bỗng nhiên với chiều nay mới. Anh vẫn thường nghe thời trống vắng hay là kiếp ve sầu, những giấc mộng non như tán lá cây xanh biết che đầu. Tình yêu thật ra đơn giản như là một cái bánh bao chay, thắp lên lửa nhỏ hơn là cứ đi tìm hai ánh sao bay. Lầm lũ hay mình lẻ loi, người đã đến ngồi đây nhưng rồi cũng đi. Chạm lên trái tim thấy cơn mơ còn cháy nồng, nhiều đêm trắng xóa lòng như cơn gió đầu mùa. Em vào đời từ cao tầng, còn anh vào đời từ mái lá. Thế nên những điều anh mong cầu không bao giờ là thái quá. Những thứ anh làm thường đơn giản nên không hay được đánh giá cao. Vài người thường ăn hải sản rồi lại chê bai mùi cá ao. Giống như con người anh, dễ nắm bắt và dễ chịu. Bài hát này không sâu xa, rất dễ nghe và dễ hiểu. Anh không có nhiều lưu ý, anh cảm thấy mình dễ chiêu. Đây không phải là nhạc buồn, đây là thứ nhạc để chiêu. Em vào đời bằng náo nhiệt, anh vào đời bằng âm thầm. Em đi tìm nốt thăng hoa, lòng anh lại là âm trầm. Em đi tìm lời phố thị, anh đi tìm tiếng guitar. Anh đưa em vào trong náo nhiệt, anh lắc đầu và đi ra. Em vào đời bằng vang đỏ, anh vào đời bằng nước già. Bằng cơn mưa thơm mùi đất và bằng hoa dại một chút nha. Em vào đời bằng kế hoạch, anh vào đời bằng mộng mơ. Lý trí em là công cụ, còn trái tim anh là động cơ. Em vào đời nhiều đồng nghiệp, còn anh vào đời nhiều thân tình. Anh chỉ muốn chân mình đạp đất, không muốn đạp ai dưới chân mình. Em vào đời bằng mây trắng, em vào đời bằng nắng xanh. Em vào đời bằng đại lộ và con đường đó giờ vắng tanh.